Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh quấn thần theo kiểu của người Hàn Quốc. Công thức này thì cách pha bột rất là đặc biệt nhưng mà dễ làm lắm. Mình chiên xong thì bánh bên ngoài giòn nè, bên trong vừa dẻo vừa dai, thơm ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh quấn thần kiểu Hàn Quốc này với Diễm nha. Lấy một cái thau to chút, rồi mình đong vào đây 180 ml nước. Nước này là nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh nha. Tiếp theo Diễm có 4 gram muối. Đường thì mình có 20 gram. Men nở mình dùng cho công thức này, mình cần 5 gram và men nở không cần kích hoạt. Men này thì Diễm dùng men để làm bánh mì lạc bình thường thôi. Mình cho men vào trong cái hỗn hợp chất lỏng, rồi mình dùng đũa đó mình khuấy cho men nó tan, đồng thời đường và muối cũng tan luôn. Tại vì cái công thức này mình không cần phải nhồi bột nhiều, vì vậy mình khuấy men tan trước như vậy để cho bột nó nở được dễ dàng hơn. Bột dùng cho công thức này đó thì mình dùng bột có hàm lượng protein cao nha. Mình cần 170 gram. Ở Việt Nam thì mình dùng bột mì số 13, ở nước ngoài thì mình dùng bột bánh mì. Để tạo cái độ giòn và cái độ dẻo thơm cho bánh thì mình có thêm 50 gram bột bắp. Bột bắp thì Diễm có làm thử hai loại luôn. Cái loại này thì Diễm thấy nó nhuyễn mịn hơn, thì khi mà mình chiên bánh Diễm thấy cái bánh nó dẻo, nó ít xốp hơn. Trong khi Diễm dùng cái bột bắp này nè thì giống như nó thô hơn đó, thì lúc mà Diễm làm xong Diễm thấy khi mà mình chiên cái bánh nó sẽ xốp hơn, thì mình lựa chọn nha. Bột bắp này chính là bắp nguyên hạt mà xay nhuyễn ra thành bột thôi. Mình cho bột bắp này vào chung với lại bột mì luôn. Và để tạo cái độ dẻo đồng thời hơi giòn cho bánh thì mình có thêm 30 gram bột nếp. Bột nếp thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha, mình dùng hiệu nào cũng được hết. Bột nếp này mình cũng cho vào chung với lại bột mì và bột bắp luôn. Rồi mình dùng cái phối lòng mình trộn cho ba cái loại bột này nó đều với nhau. Sau khi trộn đều xong rồi thì mình cho cái hỗn hợp bột này vào trong cái hỗn hợp chất lỏng và men luôn. Rồi mình đeo bao tay nha. Đầu tiên mình cứ xoay đều như vậy, cho chất lỏng nó thấm từ từ. Sau đó mình cứ nhồi bột thôi. Và Diễm có lưu ý là theo cái công thức gốc thì cái bột khi mà mình làm xong rất là nhão. Nhưng mà cái bột nhão thì lúc mà mình chiên xong cái bánh nó sẽ xốp hơn, nó rỗng ruột hơn. Mình cứ làm thử theo công thức của Diễm đi. Khi mà mình làm quen thì mình hãy tăng cái chất lỏng lên là 200 ml. Đó, lúc mà mình nhồi bột xong thì mình thấy bột nó tạo thành khối và nó hơi dính tay. Không có cần nhồi nhiều ha, quan trọng là mình thấy cái hỗn hợp bột khô nó thấm đều với lại chất lỏng là được. Rồi mình lấy một cái màng bọc thực phẩm hoặc cái nắp đó, mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ 20 phút. Cái cách này thì mình không cần phải nhồi bột nhiều. Sau 20 phút thì mình sẽ cho bơ vào. Bơ mình cần 15 gram và mình lấy ra mình để sẵn cho bơ nó mềm nha, khoảng 30 phút. Bơ mềm như vậy thì khi lúc mà mình trộn vào nó sẽ dễ dàng hơn chút. Đừng có mềm quá cũng khó trộn ha. Đó, rồi mình cứ kéo bột rồi mình bóp bơ vào trong như vậy. Cho bơ nó tan hoàn toàn là được nha, không có cần phải nhồi lâu. Mình thấy bơ nó thấm đều nè và bột nó hơi mịn. Bột mình thấy như vậy chứ nó rất là mềm. Đó thì mình nhồi sơ ha. Bơ thấm đều là được, thời gian thì Diễm canh khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Sau khi bơ đã thấm đều rồi thì mình tiếp tục mình đậy bột lại và mình để cho bột nghỉ 30 phút. Với cái phương pháp mà mình nhồi sơ thôi rồi mình cho bột nghỉ 30 phút sẽ làm cho bột nó nở tốt. Đồng thời khi mà mình chiên cái bánh ở phòng nó có nhiều cái lỗ khí hơn. Sau 30 phút thì mình mở bột ra, mình thấy nó cũng nở chút xíu rồi ha, khoảng 30 cho tới 40% nè. Thì bây giờ mình túm bột lại như vậy. Lúc mà mình để cho bột nghỉ thì mình thấy bột sẽ mềm, nhưng mà khi mình túm lại mình thấy cái bột nó vừa chắc cứng lại là được ha. Mình không cần phải túm bột lâu, thời gian thì Diễm có canh khoảng 1 phút à. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình đậy bột lại và mình để cho bột nghỉ thêm 30 phút lần thứ hai.
Sau 30 phút này thì mình thấy bột nó nở cũng gần như là gấp đôi đó. Thì lúc này mình tiếp tục mình túm bột thêm một lần nữa. Bột mềm mình chỉ cần túm lại cho tới khi mình thấy khối bột nó chắc cứng hơn là được. Rồi bây giờ mình đậy bột lại và mình để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa là mình có thể mang đi mình tạo hình và mình chiên bánh. Trong thời gian này thì Diễm chuẩn bị sẵn một cái dĩa nướng nè, rồi Diễm lót một cái tờ giấy nướng bánh ha. Rồi mình lấy cái bột bắp đó, bột bắp mà hồi nãy mình pha bột luôn, mình sẽ rây lên trên như vậy để khi mà mình tạo hình bánh xong mình để lên, bánh nó nở đó mình lấy ra được dễ dàng, nó không có bị dính. Sau 30 phút thì mình thấy lúc này bột nó đã nở như gấp đôi vậy đó. Mình nhìn vào mình thấy rất là mềm. Và Diễm lưu ý là bột mình không có đụng vào, mình cũng không có túm bột mình để nguyên như vậy để mình mang ra mình tạo hình. Thì cái mặt phẳng mình cũng rây thêm tí xíu cái bột bắp như vậy để cho bột nó không có bị dính, tại bột này nó rất là mềm và nó hơi dính tay. Mình sẽ úp cái thau bột xuống như vậy luôn để cho bột nó tự rơi ra, mình đừng có túm bột nha, như vậy làm bột cho nó co giãn thì lúc mình tạo hình nó khó và khi mà mình chiên nó cũng không có nở được to. Nhẹ nhàng cầm cái khối bột này và mình kéo cho cái miếng bột nó dài ra như vậy để mình cắt mình tạo thành từng miếng nó dễ dàng hơn. Nếu mà mình thấy bột hơi dính tay thì mình rây thêm tí xíu bột bắp lên trên, không có nên rây nhiều rây nhiều thì bột nó khô mình chiên nó không có nở to và nó hơi cứng. Đó, rồi mình tiếp tục mình nhẹ nhàng mình kéo, nếu mà mình làm đúng thì cái bột nó rất là mềm. Trước khi mà mình cắt chia bột thì mình rây thêm tí xíu cái bột bắp lên trên nha, như vậy để khi mà mình cắt cái miếng bột ra nó không có bị dính lại với nhau. Và dưới cái lượng bột này thì mình sẽ làm được từ 15 cho tới 18 cái bánh. Tùy mình thích cái bánh nhỏ bánh lớn thôi, nhưng mà Diễm thấy mình làm khoảng 15 tới 18 cái thì rất là vừa. Cái bánh nó không có to quá mà nó cũng không có nhỏ quá. Khi mà mình chia nếu mà mình thấy bột nó hơi dính thì mình cứ rắc thêm tí xíu bột bắp lên nha. Sau khi chia xong thì mình sẽ quấn bánh luôn. Mình không cần phải để cho bột nghỉ. Mình nhẹ nhàng mình kéo cái miếng bột dài cho nó có chiều dài khoảng 30 cm. Sau đó mình sẽ chập cái miếng bột lại rồi mình quấn thôi. Còn nếu mà mình thích cái bánh nó dày hơn thì mình kéo cái miếng bột nó ngắn hơn khoảng 20 cm cũng được. Nhưng mà như vậy khi mà mình chiên xong cái bánh nó sẽ đặc ruột hơn chút và nó giòn, không có bằng là mình chiên cái bánh nó nhỏ nó mỏng. Đó, quấn lại như vậy là xong. Bánh sau khi tạo hình xong thì mình sẽ để ở đây cho bánh nó nghỉ khoảng 20 phút hoặc 30 phút cho bột nó dịu trở lại rồi mình mới mang mình đi chiên thì cái bánh nó mới nở tốt. Trong thời gian này nếu mà mình thích ăn cái bánh có tẩm đường và bột quế thì mình lấy một cái túi ni lông đó, mình cho vào 3 muỗng canh đường cát. Bột quế thì mình cho khoảng 1 muỗng cà phê, rồi mình lắc lên cho đều, mình để sẵn khi mà mình chiên bánh xong thì mình sẽ cho bánh vào đây, mình lắc rất là dễ và nó thấm đều, nó bọc đường đều. Còn Diễm thấy thật ra mình cũng không cần thiết mình làm cái hỗn hợp này nữa, mình có thể chấm đường mình ăn hoặc là ăn cái bánh không cũng rất là ngon. Khi mà bột nó đã nghỉ đủ 20 phút thì mình sẽ đi làm nóng dầu để mình chiên. Nhiệt độ chiên bánh này thì Diễm thấy chính xác là 180 độ C, 356 độ F hoặc có thể chênh lệch cộng trừ 10 độ C cũng được nha. Mình cho đũa vào kiểm tra thì mình thấy đũa nó sủi bọt lên như vậy. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7 và Diễm chiên. Tùy cái chảo to hay nhỏ đó thì mình chiên từ 3 cho tới 4 bánh là vừa. Cho bánh vào thì mình đợi bánh nó nở tí xíu rồi bắt đầu mình trở nha. Lúc này cái bánh nó hơi mềm, vì vậy khi mà mình trở mình nhẹ tay chút là được. Thời gian chiên bánh này rất là nhanh, Diễm có canh thì nó khoảng chừng 1,5 phút cho tới 2 phút à. Mình cứ trở bánh đều. Đầu tiên thì mình sẽ thấy cái bánh nó phồng lên rất là to, nhưng mà lúc cái bánh nó vàng thì nó sẽ co lại chút ha. Thì như Diễm nói, thiếu mà mình thích ăn cái bánh cái bột ở trong nó nhiều thì mình quấn cho nó mập hơn chút, tức là nó ngắn lại. Còn nếu mà mình thích cái bánh nó giòn và giòn lâu thì mình quấn như Diễm nè. Nhà Diễm thì thích ăn nó giòn, ở ngoài giòn và ở trong nó dẻo dẻo rất là ngon. Khi mà mình thấy bánh vàng đều thì mình gấp ra khỏi cái chảo dầu và mình để lên trên cái rây cho dầu nó chảy ra bớt nha.
Cái bánh này dù chiên nhưng mà khi ăn Diễm thấy nó không có bị thấm dầu nhiều đâu. Đó, vàng như vậy là ngon nè. Mình sẽ chiên bánh hết một lượt luôn ha. Cái này là Diễm làm gấp đôi công thức á, tại sẵn chiên thì mình chiên một lần luôn. Mình để bánh như vậy thì Diễm thấy bánh nó giòn và nó mềm rất là lâu, khoảng 2-3 tiếng luôn. Còn nếu mà mình thích ăn tẩm đường với bột quế thì mình tẩm xong là mình ăn liền ha. Tại vì nếu mà mình không ăn liền thì cái bánh nó sẽ mềm và nó dai trở lại. Nếu mà mình muốn bảo quản thì Diễm thấy mình không có nên tẩm đường với bột quế, mà mình cứ mang mình cất vào trong tủ đông đá đó. Khi nào ăn thì mình lấy ra, mình chiên lại bằng nồi chiên không dầu tí xíu là cái bánh nó ngon. Đó, mình lắc trong cái bột như vậy thì cái bánh nó tẩm đường và bột quế rất là đều. Để Diễm quay gần cho mình xem. Tẩm đường và bột quế thì cái bánh nó sẽ ngọt hơn và nó thơm hơn. Bánh quấn thần này theo kiểu của người Hàn Quốc đúng công thức là mình sẽ pha bột như vậy. Có những công thức chia sẻ bằng bột mì thì nó không có đúng cái công thức truyền thống lắm ha. Cái công thức này thì Diễm được chị Kiều Trinh sống ở Hàn Quốc chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn chị rất là nhiều. Đó, mình bóp cái bánh mình thấy nó mềm, và khi mình xé ra bên trong nó vừa dẻo, nó vừa dai, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh quấn thần kiểu Hàn Quốc này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.